Kính chào bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 28 tháng 3 năm 2026, thị trường hồ tiêu tiếp tục ghi nhận những diễn biến đáng chú ý khi giá trong nước có dấu hiệu điều chỉnh so với trước đó. Liệu đây chỉ là nhịp giảm tạm thời hay là tín hiệu cho một xu hướng mới của thị trường? Ngay sau đây, kênh xin gửi đến bà con thông tin cập nhật mới nhất về giá hồ tiêu trong nước, giá xuất khẩu của Việt Nam và giá tiêu trên thị trường thế giới để bà con cùng tham khảo. Trong phiên giao dịch gần nhất, thị trường hồ tiêu ghi nhận diễn biến có phần trái chiều giữa thị trường trong nước và thị trường thế giới, trong khi mặt bằng giá tiêu toàn cầu tiếp tục duy trì trạng thái ổn định, giá thu mua tại nhiều khu vực trong nước lại xuất hiện xu hướng điều chỉnh giảm tương đối bất ngờ so với giai đoạn trước đó. Giá tiêu xuất khẩu của Việt Nam hiện vẫn giữ xu hướng đi ngang trong nhiều ngày liên tiếp, cho thấy nhu cầu giao dịch quốc tế chưa có biến động lớn, điều này phản ánh cán cân cung cầu trên thị trường thế giới đang tương đối ổn định, chưa xuất hiện yếu tố gây áp lực giảm sâu về giá trong ngắn hạn. Trên bình diện quốc tế, một số khu vực sản xuất lớn như Indonesia ghi nhận biến động nhẹ, tuy nhiên các thị trường trọng điểm khác vẫn duy trì mức giá cao, điều này cho thấy nguồn cung toàn cầu chưa có dấu hiệu dư thừa mạnh, qua đó tiếp tục tạo nền tảng hỗ trợ cho thị trường trong trung hạn. Ở thị trường nội địa, việc giá tiêu quay đầu giảm phần nào xuất phát từ yếu tố nguồn hàng sau thu hoạch bắt đầu được đưa ra thị trường nhiều hơn, trong khi hoạt động thu mua vẫn giữ tâm lý thận trọng để quan sát thêm tín hiệu từ nhu cầu xuất khẩu. Đây là diễn biến thường gặp trong giai đoạn thị trường chuyển sang trạng thái tích lũy sau một chu kỳ tăng. Mặc dù giá có sự điều chỉnh nhẹ trong ngắn hạn, nhưng xét trên mặt bằng chung, mức giá hiện tại vẫn đang cao hơn so với nhiều năm trước, qua đó vẫn đảm bảo hiệu quả kinh tế cho người trồng tiêu nếu có chiến lược bán hợp lý. Trong bối cảnh thị trường còn biến động khó lường, bà con nên tiếp tục theo dõi thêm diễn biến trong vài ngày tới, đồng thời cân nhắc thời điểm bán phù hợp với nhu cầu tài chính của từng hộ. Việc chủ động phân bổ sản lượng bán ra theo từng giai đoạn sẽ giúp giảm thiểu rủi ro và tối ưu lợi nhuận khi thị trường xuất hiện tín hiệu tích cực trở lại. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước, tại một số kho của các khu vực trọng điểm, đi đến quyết định giá bán cho vườn tiêu của nhà mình nhé. Giá hồ tiêu xuất khẩu của Việt Nam. Tiêu đen 500g trên lít, 6.300 đô la trên tấn. Tiêu đen 550g trên lít, 6.400 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 9.500 đô la trên tấn. Giá xuất khẩu duy trì ổn định và đi ngang trong nhiều ngày gần đây. Giá hồ tiêu thế giới. Indonesia. Tiêu đen, 7.500 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 9.274 đô la trên tấn. Brazil. Tiêu đen, 6.050 đô la trên tấn. Malaysia. Tiêu đen, 9.100 đô la trên tấn. Tiêu trắng, 12.100 đô la trên tấn. Thị trường thế giới biến động nhẹ tại Indonesia, các quốc gia khác vẫn giữ mức giá cao. Giá hồ tiêu trong nước. Đắk Lắk, 140.000 đến 141.000 đồng trên kg. Đắk Nông, 139.000 đến 140.000 đồng trên kg. Gia Lai, 148.000 đến 149.000 đồng trên kg. Phú Yên, 148.000 đến 149.000 đồng trên kg. Kon Tum, 138.000 đến 139.000 đồng trên kg. Đồng Nai, 141.000 đồng trên kg. Lâm Đồng, 141.000 đồng trên kg. Bà Rịa Vũng Tàu, 141.000 đồng trên kg. Bình Dương, 141.000 đồng trên kg. Phú Quốc, 148.000 đồng trên kg. Giá tiêu nội địa có biến động nhẹ, một số khu vực giảm so với trước, thị trường đang khó dự đoán. Thị trường hồ tiêu hiện đang bước vào nhịp điều chỉnh mang tính ngắn hạn sau giai đoạn duy trì mặt bằng giá tương đối cao. Biến động này chủ yếu xuất phát từ sự dịch chuyển tạm thời của cung cầu trong nước, khi lượng hàng sau thu hoạch bắt đầu được đưa ra thị trường nhiều hơn, trong khi hoạt động thu mua vẫn giữ tâm lý thận trọng. Trên phạm vi quốc tế, giá hồ tiêu thế giới vẫn duy trì ở vùng cao và chưa xuất hiện tín hiệu suy giảm đáng kể, cho thấy nền tảng cung cầu toàn cầu vẫn đang tương đối ổn định. Điều này đồng nghĩa với việc xu hướng giảm sâu trong trung hạn hiện chưa có nhiều cơ sở rõ ràng. Trong bối cảnh thị trường còn đang tích lũy và chờ thêm tín hiệu từ nhu cầu xuất khẩu, người trồng tiêu nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến giá trong những ngày tới, đồng thời cân nhắc kế hoạch bán ra phù hợp với nhu cầu tài chính thực tế. Việc chủ động lựa chọn thời điểm bán hợp lý sẽ góp phần tối ưu hiệu quả kinh tế và hạn chế rủi ro khi thị trường còn biến động khó lường. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin giá hồ tiêu hôm nay. Hy vọng những chia sẻ sẽ giúp bà con có thêm cơ sở tham khảo để chủ động hơn trong kế hoạch bán hàng và sản xuất.
Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh chóng và chính xác diễn biến giá nông sản mỗi ngày để bà con tiện theo dõi. Cảm ơn bà con và quý anh chị đã luôn tin tưởng đồng hành cùng kênh. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và mong rằng giá hồ tiêu sẽ sớm có tín hiệu tích cực hơn trong thời gian tới. Hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo của kênh Miệt Vườn Tây Nam.